Trong video trước, chúng ta đã nói về trung bình có trọng số theo cấp số nhân. Đây sẽ là một thành phần chính của một số thuật toán tối ưu hóa mà bạn sử dụng để huấn luyện mạng neuron của mình. Vì vậy, trong video này, tôi muốn đi sâu hơn một chút vào trực giác về những gì thuật toán này thực sự đang làm. Hãy nhớ rằng đây là phương trình chính để thực hiện trung bình có trọng số theo cấp số nhân. Và vì vậy, nếu beta bằng 0,9, bạn có đường màu đỏ. Nếu nó gần một hơn nhiều là 0,98, bạn sẽ có đường màu xanh lá cây. Và nếu nó nhỏ hơn nhiều, có thể là 0,5, bạn sẽ có đường màu vàng. Hãy xem xét thêm một chút về toán học để hiểu cách tính trung bình nhiệt độ hàng ngày. Vì vậy, đây là phương trình đó một lần nữa và giả sử beta bằng 0,9 và viết ra một vài phương trình tương ứng với điều này. Vì vậy, trong khi thực hiện nó, bạn sẽ có thê đi từ 0 đến 1 đến 2 đến 3 giá trị tăng dần của thê. Để phân tích nó, tôi đã viết nó với các giá trị giảm dần của thê, phải không? Và điều này tiếp tục. Vì vậy, hãy lấy phương trình đầu tiên này ở đây và hiểu V100 là gì. Vì vậy, V100 sẽ là, hãy để tôi đảo ngược hai số hạng này. Đây sẽ là 0,1 nhân theta 100 cộng với 0,9 nhân với bất kỳ giá trị nào vào ngày hôm trước. Bây giờ, nhưng V99 là gì? Chả, chúng ta chỉ cần thay nó vào từ phương trình này. Vì vậy, đây sẽ chỉ là 0,1 nhân theta 99. Và một lần nữa, tôi đã đảo ngược hai số hạng này, phải cộng với 0,9 nhân theta 99, V98. Nhưng sau đó V98 là gì? Chà, bạn có thể lấy nó từ đây. Vì vậy, bạn có thể chỉ cần thay vào đây 0,1 nhân theta 98 cộng với 0,9 nhân V97. Và cứ thế. Và nếu bạn nhân tất cả các số hạng này ra, bạn có thể thấy rằng V100 là 0,1 nhân theta 100 cộng với. Bây giờ hãy nhìn vào hệ số trên theta 99. Nó sẽ là 0,1 nhân 0,9 nhân theta 99. Bây giờ hãy nhìn vào hệ số trên theta 98. Có một số 0,1 ở đây. Nhân 0,9 nhân 0,9. Vì vậy, nếu bạn mở rộng đại số, điều này trở thành 0,1 nhân 0,9 bình phương nhân theta 98. Và nếu bạn tiếp tục mở rộng điều này ra, bạn sẽ thấy rằng điều này trở thành 0,1 nhân 0,9 lũy thừa 3 theta 97 cộng với 0,1 nhân 0,9 lũy thừa 4 nhân theta 96. Cộng chấm chấm chấm. Vì vậy, đây thực sự là một tổng có trọng số và thực hiện một phép tính trung bình có trọng số của theta 100, đó là nhiệt độ của ngày hiện tại. Chúng ta đang tìm kiếm một góc nhìn của V100 mà bạn tính toán vào ngày thứ 100 của năm. Nhưng như vậy là tổng của theta 100, theta 99, theta 98, theta 97, theta 96 và cứ thế. Vì vậy, một cách để vẽ điều này bằng hình ảnh là nếu, giả sử chúng ta có một số ngày nhiệt độ. Vì vậy, đây là theta và đây là thê, phải không? Vì vậy, theta 100 sẽ là một giá trị nào đó. Sau đó, theta 99 sẽ là một giá trị nào đó, theta 9. Vì vậy, đây là bạn biết đấy. Vì vậy, đây là thê bằng 100, 99, 98 và cứ thế, phải không? Vì vậy, bạn có một số ngày nhiệt độ. Và những gì chúng ta có là một hàm giảm dần theo cấp số nhân. Vì vậy, bắt đầu từ 0,1 đến 0,9. Nhân 0,1 đến 0,9 bình phương nhân 0,1. Và cứ thế. Vì vậy, bạn có hàm giảm dần theo cấp số nhân này. Và cách bạn tính V100 là bạn lấy tích từng phần tử giữa hai hàm này và cộng lại. Vì vậy, bạn lấy giá trị này, theta 100 nhân 0,1, nhân giá trị này, theta 99 nhân 0,1 nhân 0,9. Đó là số hạng thứ hai. Vì vậy, nó thực sự lấy nhiệt độ hàng ngày, nhân với hàm giảm dần theo cấp số nhân này, và sau đó cộng lại. Và điều này trở thành V100 của bạn. Hóa ra là cho đến các chi tiết tôi sẽ nói sau. Nhưng tất cả các hệ số này cộng lại thành một hoặc cộng lại rất gần một, cho đến một chi tiết gọi là hiệu chỉnh độ lệch, mà chúng ta sẽ nói đến trong video tiếp theo. Nhưng vì điều đó, đây thực sự là một trung bình có trọng số theo cấp số nhân. Và cuối cùng, bạn có thể tự hỏi, bạn biết đấy, đây là trung bình của nhiệt độ trong bao nhiêu ngày. Chà, hóa ra là 0,9, phải lũy thừa 10 là khoảng 0,35.
Và hóa ra đây là khoảng 1/e, 1 trên cơ số của LOT, logarit tự nhiên. Và tổng quát hơn, nếu bạn có một trừ epsilon, vì vậy trong ví dụ này, epsilon sẽ là 0,1. Vì vậy, nếu đây là 0,9, thì một trừ epsilon lũy thừa 1/epsilon, đây là khoảng 1/e. Đây là khoảng 0,34, 0,35. Và vì vậy, nói cách khác, phải mất khoảng 10 ngày để chiều cao của nó giảm xuống. Bạn biết đấy, khoảng 1/3 hoặc thực sự là 1/e của đỉnh. Vì vậy, đó là lý do tại sao khi beta bằng 0,9, chúng ta nói rằng nó mất. Đây là như thể bạn đang tính toán một trung bình có trọng số theo cấp số nhân chỉ tập trung vào nhiệt độ 10 ngày qua. Bởi vì sau 10 ngày, trọng số giảm xuống. Bạn biết đấy, ít hơn khoảng 1/3 trọng số của ngày hiện tại. Trong khi đó, ngược lại, nếu beta bằng 0,98, thì bạn cần 0,98 lũy thừa bao nhiêu để điều này thực sự nhỏ? Hóa ra là 0,98 lũy thừa 50, sẽ xấp xỉ bằng 1/e, vì vậy trọng số sẽ khá lớn. Nó sẽ lớn hơn 1/e trong 50 ngày đầu tiên, và sau đó nó sẽ, bạn biết đấy, giảm khá nhanh sau đó. Vì vậy, một cách trực quan, đây là điều khó khăn và nhanh chóng. Bạn có thể coi đây là trung bình của khoảng 50 ngày nhiệt độ. Bởi vì trong ví dụ này, để sử dụng ký hiệu ở đây bên trái là như thể epsilon bằng 0,02. Vì vậy, 1/epsilon là 50. Và nhân tiện, đây là cách chúng ta có được công thức mà chúng ta đang tính trung bình trên 1/1 trừ beta, hoặc số ngày như vậy. Ở đây, epsilon, chúng ta đặt một hàng của 1 trừ beta. Nó cho bạn biết đến một hằng số nào đó. Đại khái bạn nên coi đây là trung bình của bao nhiêu ngày nhiệt độ. Nhưng đây chỉ là một quy tắc chung để suy nghĩ về nó, và không phải là một tuyên bố toán học chính thức. Cuối cùng, hãy nói về cách bạn thực sự thực hiện điều này. Hãy nhớ rằng chúng ta bắt đầu trên V0, khởi tạo là 0, sau đó bạn tính V1 vào ngày đầu tiên, V2, và cứ thế. Bây giờ, để giải thích thuật toán, thật hữu ích khi viết V0, V1, V2, và cứ thế như các biến riêng biệt. Nhưng nếu bạn đang thực hiện điều này trong thực tế, đây là những gì bạn làm. Bạn khởi tạo V bằng 0. Và sau đó vào ngày 1, bạn sẽ đặt V bằng beta nhân V cộng 1 trừ beta nhân theta 1. Và sau đó vào ngày hôm sau, bạn sẽ cập nhật V bằng beta V cộng 1 trừ beta theta 2, và cứ thế. Và đôi khi tôi sẽ sử dụng ký hiệu V chỉ số dưới theta này để biểu thị rằng V đang tính toán. Trung bình có trọng số theo cấp số nhân của tham số theta. Vì vậy, chỉ để nói lại điều này, nhưng ở định dạng vòng lặp đầy đủ, bạn đặt V theta bằng 0, và sau đó lặp đi lặp lại, kiểu như mỗi ngày, bạn sẽ nhận được theta thể tiếp theo, và sau đó đặt V theta được cập nhật là beta nhân với giá trị cũ của V theta cộng 1 trừ beta, bạn biết đấy, nhân với giá trị hiện tại của V theta. Vì vậy, một trong những lợi thế của công thức trung bình có trọng số theo cấp số nhân này là nó chiếm rất ít bộ nhớ. Bạn chỉ cần giữ, bạn biết đấy, chỉ một số thực trong bộ nhớ máy tính, và bạn liên tục ghi đè lên nó. Với công thức này dựa trên giá trị mới nhất mà bạn có. Và thực sự là lý do này, hiệu quả nó chỉ mất, bạn biết đấy, về cơ bản là một dòng mã, và chỉ lưu trữ và bộ nhớ cho một số thực duy nhất để tính toán trung bình có trọng số theo cấp số nhân này thực sự không phải là cách tốt nhất, không phải là cách chính xác nhất để tính trung bình. Nếu bạn tính toán một cửa sổ di động, nơi bạn cộng rõ ràng trong 10 ngày qua, 50 ngày nhiệt độ cuối cùng, và chỉ chia cho 10 hoặc chia cho 50, điều đó thường cho bạn một ước tính tốt hơn. Nhưng nhược điểm của điều đó, của việc giữ lại rõ ràng tất cả nhiệt độ xung quanh và cộng lại trong 10 ngày qua là nó đòi hỏi nhiều bộ nhớ hơn, và nó phức tạp hơn để thực hiện, và nó tốn kém hơn về mặt tính toán. Vì vậy, đối với những thứ, chúng ta sẽ thấy một số ví dụ trong một vài video tiếp theo, nơi bạn cần tính trung bình của rất nhiều biến. Đây là một cách rất hiệu quả để làm như vậy, cả từ quan điểm hiệu quả tính toán và bộ nhớ. Đó là lý do tại sao nó được sử dụng rất nhiều trong học máy. Chưa kể rằng nó chỉ là một dòng mã, đó có thể là một lợi thế khác. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết cách thực hiện trung bình có trọng số theo cấp số nhân. Có một chi tiết kỹ thuật nữa đáng để bạn biết về cái gọi là hiệu chỉnh độ lệch.